Vâng, lời đầu tiên thì Phương Thúy xin được cảm ơn chuyên gia vì đã nhận lời mời tham gia chương trình ngày hôm nay. Thưa ông, có lẽ là nửa đầu năm 2022 đã trôi qua với rất là nhiều những sự kiện đã xảy ra và cũng tác động tới thị trường tài chính. Và với cương vị là một người quan sát thị trường vàng khá là chặt chẽ thì ông có những nhìn nhận như thế nào về các kênh đầu tư theo hình thức này trong nửa năm vừa qua? Thì trong nửa năm vừa qua thì trên thế giới đã diễn ra rất là nhiều sự kiện và nó tác động đến toàn cảnh thị trường tài chính nói chung, và trong đó thì có thị trường vàng. Thứ nhất là cái địa chính trị đến từ Nga và Ukraine. Cái thứ hai là lạm phát, nó đã ảnh hưởng rất là sâu rộng đến nhiều quốc gia trên thế giới. Và cái thứ ba là tác động gần đây là cái cục dự trữ liên bang Mỹ họ tăng lãi suất. Như chúng ta biết, trước đây thì là cái khủng hoảng Ukraine và Nga đã diễn ra vào khoảng tháng 3 thì làm cho thị trường hàng hóa, trong đó có thị trường vàng, biến động theo chiều hướng tăng. Nhưng ngay sau đấy thì thị trường đã đạt đỉnh ở cái ngưỡng là 2.075 đô một áo vàng, và từ đó thì giá vàng lại có chiều hướng đi xuống. Và ngay lúc đó là cái ảnh hưởng từ cái việc địa chính trị làm cho giá dầu tăng, và khi giá dầu tăng thì lại làm cho ảnh hưởng đến lạm phát. Và từ đó thì cục dự trữ liên bang họ đã có những cái động thái rất là rõ nét, là họ đã phát đi một cái tín hiệu là trong năm nay 2022 sẽ có 4 cái lần tăng lãi suất. Và đến bây giờ thì qua những cái kỳ họ tăng lãi suất thì mục tiêu ở đây là để họ đã kiềm chế lạm phát giá tiêu dùng, và thông qua cái công cụ tăng lãi suất đó thì làm cho cái chỉ số của đồng đô la index nó tăng lên, và làm cho giá vàng đã điều chỉnh giảm từ cái ngưỡng đạt đỉnh vào quý đầu là 2.075 đô la một ao, và bây giờ về giao dịch ở quanh cái khu vực như vùng giá bây giờ quanh ngưỡng là 1.700 đô la một ao. Vâng, vậy thì còn với cái thu hoạch của các nhà đầu tư nói riêng thì ông có những cái nhận định như thế nào? Xét về đường dài thì tôi cho rằng là kênh đầu tư vàng mình phải xuất phát từ cái nhìn cái góc độ bản chất. Kênh đầu tư vàng được hiểu là một kênh đầu tư bảo vệ tài sản khi mà gặp những cái thời khủng hoảng. Khủng hoảng có thể diễn ra ở nhiều khía cạnh, như trước đây là khủng hoảng liên quan đến y tế, bây giờ thì khủng hoảng liên quan đến địa chính trị, những khủng hoảng liên quan đến lạm phát. Thế vậy là nếu như là nhà đầu tư thì tôi cho rằng thì kênh đầu tư vàng cũng là một kênh đáng để quan tâm, và hãy dành cho nó một cái lượng tỷ trọng khoảng 20% ở trong tổng danh mục đầu tư của mình để có thể đầu tư vào kênh đầu tư vàng. Vâng, vậy thì trong những tháng còn lại của năm 2022 với những cái diễn biến về kinh tế chính trị được dự báo là vẫn sẽ còn rất phức tạp và diễn biến khó lường, thì những yếu tố nào sẽ tác động tới xu hướng giá vàng thưa ông? Đối với đầu năm thì tôi cho rằng là cái khủng hoảng mà mang tính trọng tâm đó là cái cuộc khủng hoảng địa chính trị và giá dầu tác động đến. Còn lại 6 tháng cuối năm thì tôi cho rằng đó là cái ảnh hưởng trực tiếp, đó là liên quan đến lạm phát. Hiện nay thì đối với như là nền kinh tế Mỹ thì lạm phát đã đạt tới hơn 9%, mà một cái ngưỡng cao kỷ lục trong 40 năm gần đây. Và kéo theo là có một số nước bây giờ lạm phát đã lên đến 2 con số. Thì tôi cho rằng đấy là cái dấu hiệu cũng như là cái tác nhân làm cho giá vàng sẽ biến động mạnh ở trong nửa 6 tháng cuối năm. Và bên cạnh đó thì khi mà lạm phát gia tăng thì cục dự trữ họ quyết định tiếp tục điều chỉnh tăng lãi suất, đó là một cái công cụ để làm tăng giá trị của đồng đô la lên. Thì lúc đó là kèm theo khi mà đồng đô la tăng, lãi suất tăng thì nó lại bài toán ngược, đó là ảnh hưởng đến cái sự phát triển của nền kinh tế. Có thể nền kinh tế Mỹ sẽ đi vào cái giai đoạn giảm phát, hoặc có thể là đi vào cái giai đoạn tiền khủng hoảng. Thì đấy cũng là những cái lý do mà tác động mạnh đến thị trường kim loại quý, tác động mạnh đến tài sản là vàng. Vâng, vậy thì với những cái diễn biến của thị trường thế giới như vậy thì nhìn về giá vàng trong nước của chúng ta trong nửa cuối của năm 2022 này sẽ có những yếu tố nào hỗ trợ cho đà tăng của giá vàng thưa ông? Giá vàng trong nước thì nó cũng bị ảnh hưởng từ giá vàng quốc tế. Mà giá vàng quốc tế thì hiện nay với cái đà điều chỉnh mà suốt từ đầu năm đến bây giờ thì cá nhân tôi cho rằng là chuẩn bị kết thúc cái nhịp điều chỉnh quanh cái ngưỡng là 1.700 đô la một ao. Và tại cái vùng 1.700 này thì có thể nó sẽ đi ngang để thiết lập cái vùng đáy, và từ đây thì nó sẽ có một cái cú tăng tiếp theo. Và cái ảnh hưởng đó là tôi cho rằng là ảnh hưởng lớn nhất có thể là ảnh hưởng từ những cái dấu hiệu lạm phát của các nền kinh tế. Xét về hai yếu tố, nếu như góc nhìn ở phân tích kỹ thuật trên đồ thị đường giá của giá vàng thì cái cú điều chỉnh suốt từ đầu năm đến giờ thì tôi cho rằng đến cái vùng quanh ngưỡng là 1.680 đô đến 1.700 đô la một ao, thì tại cái vùng này thì cá nhân tôi nhận định nó đang tạo thành một cái vùng đáy, và ở quanh vùng này nó có thể nó đi ngang và nó thiết lập để tạo ra một cái đà tăng mới. Đấy là xét về góc độ phân tích kỹ thuật. Và góc nhìn thứ hai đó là phân tích cơ bản, thì cái đà hỗ trợ cho giá vàng thì đối với như chúng ta bây giờ là thứ nhất là nếu như là trong nước thì đầu tư bất động sản thì chúng ta thấy là qua 3-4 năm qua thì giá bất động sản đã tăng rất là cao rồi.
và làm cho nhà đầu tư cũng đã rất là cẩn trọng trong những hoạt động đầu tư của mình. Còn đối với chứng khoán thì sau cái cú điều chỉnh vừa rồi thì cũng làm cho nhà đầu tư nó bớt cái niềm tin, cũng là bớt cái sự hưng phấn hơn so với năm ngoái. Thì tôi cho rằng là cái kênh đầu tư đối với giá vàng để bảo vệ tài sản ở thời kỳ lạm phát đang diễn ra thì có thể nhà đầu tư sẽ có thể cân nhắc và tập trung hơn so với hai kênh đầu tư kia. Vậy thì với nửa cuối năm 2022 này, để có thể đầu tư một cách hiệu quả vào kênh vàng trong những cái kế hoạch đầu tư của mình, thì ông có đưa ra những lời khuyên nào cho các nhà đầu tư không ạ? Xét về góc quan điểm đầu tư trước thì đầu tiên là đối với đầu tư vàng miếng thì tôi cho rằng đây là một kênh đầu tư bảo vệ tài sản, và thứ hai là chúng ta cũng chỉ nên dùng đến khoảng 20% danh mục của mình để rót vào kênh đầu tư này thôi. Và cái thứ ba, nếu như mà xét về đường dài thì cá nhân tôi nhận định thì giá vàng nó vẫn đang ở trong đà kênh tăng. Đấy, và cái nữa là nếu như mà xét so với các lớp tài sản khác thì giá vàng nó đâu đó nó chưa đạt được cái lợi nhuận tăng đột biến, tăng nhanh, gọi là cái lợi nhuận trung bình nó chưa được hấp dẫn như các kênh đầu tư khác, nhưng vẫn cần phải có những cái góc nhìn quan sát và có một cái danh mục dành cho nó ưu tiên nhất định. Vâng, xin được cảm ơn rất nhiều với những thông tin và những cái chia sẻ mà ông vừa mang tới ạ.